Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết giữa Đường Tam và Hoắc Vũ Hạo thì ai là người mạnh hơn không? Đây là chủ đề gây ra nhiều tranh cãi bởi fan của Đấu La Đại Lục. Để trả lời cho câu hỏi này, mình sẽ phân tích dựa trên các yếu tố về vũ hồn, hồn hoàn, lĩnh vực và độ tuổi dựa theo thiên phú của mỗi người. Có thể thấy, cả hai đều là nhân vật chính trong hai phần, cũng là đứa con cưng của tác giả. Nhưng có vẻ Đường Tam mới là người chiếm được nhiều cảm tình bởi sự trung thủy của anh ấy. Tuy vậy, không tránh khỏi một số ý kiến trái chiều cho rằng hắn chỉ là ngụy quân tử mà thôi. Bởi vậy, nội dung video này mình sẽ đưa ra câu trả lời dựa trên quan điểm cá nhân các bạn nhé. Mốc thời gian đầu tiên khi bước chân vào con đường tu luyện của hai người đã thể hiện rõ sự chênh lệch. Hoắc Vũ Hạo 6 tuổi đã thức tỉnh võ hồn linh mâu, nhưng phải đến năm 10 tuổi, Đường Tam mới hoàn thành quá trình này. Tuy vậy, thời điểm đó, Đường Tam đã thể hiện ra thiên phú của mình khi có được vũ hồn song sinh đến từ Hạo Thiên Chùy và Lam Ngân Thảo. Đồng thời, khi gia nhập Sử Lai Khắc, anh ấy đã đột phá cấp 10 và có được hồn hoàn đầu tiên. Về phía Hoắc Vũ Hạo, tự tu luyện, không có ai chỉ dạy nên 11 tuổi hắn mới có thể đột phá cấp 10. Song, hắn nhận được cơ duyên lớn hơn Đường Tam, không thể phủ nhận rằng may mắn cũng là một loại năng lực đúng không các bạn? Hoắc Vũ Hạo gặp được Thiên Mộc Băng Tằm và được hồn thú này dung nhập vào trong cơ thể. Chính vì thế mà hồn hoàn đầu tiên của hắn đã là trăm vạn năm. Không chỉ vậy, trong quá trình cả hai dung hợp đã hấp dẫn Y Lai Khắc Tư đến tinh thần hải của hắn cư ngụ. Sau này, Thiên Mộc Băng Tằm giúp đỡ Hoắc Vũ Hạo thu thập được băng bích đế hoàng hạt, trở thành võ hồn thứ hai của hắn. Đây là một võ hồn cực hạn chân chính với tu vi gần 40 vạn năm, nhưng với khả năng tiến hóa của vũ hồn này, nó đã giúp Hoắc Vũ Hạo mau chóng trở nên cường đại. Chưa dừng lại ở đó, về mặt vũ hồn thì Hoắc Vũ Hạo rõ ràng chiếm ưu thế hơn bố vợ của mình, bởi sau này Y Lai Khắc Tư đã dung nhập và trở thành vũ hồn thứ ba của hắn. Tiếp theo, xét về cấp bậc hồn hoàn, Đường Tam hầu hết sở hữu hồn hoàn 10 vạn năm. Sau khi đột phá phong hào Đấu La, anh ấy mới hấp thu hồn hoàn cho võ hồn thứ hai của mình. Hoắc Vũ Hạo hồn hoàn đầu tiên đã là Thiên Mộc Băng Tằm trăm vạn năm, nhưng đừng quên hồn hoàn thứ 9 của Đường Tam đến từ Thâm Hải Ma Kình Vương cũng có tu vi gần trăm vạn năm. Đường Tam 12 tuổi, hồn lực đã 29 cấp, nhưng khi ấy Hoắc Vũ Hạo mới chỉ là cấp 20 mà thôi. Đường Tam 15 tuổi dẫn dắt thất quái tham dự cuộc thi đấu tinh anh toàn đại lục, giành được chức quán quân. Lúc đó, hồn lực của anh ấy đã đạt 43 cấp. Hoắc Vũ Hạo 14 tuổi đã cùng đồng đội giành được chức quán quân đấu hồn đại tái khi chưa đến 40 cấp. Khi Đường Tam 17 tuổi, vũ hồn thức tỉnh thành Lam Ngân Hoàng, hồn lực ước chừng khoảng 53 cấp. Còn Hoắc Vũ Hạo, năm 17 tuổi, anh ấy đã thành công hấp thu hồn hoàn của Tuyết Đế tu vi 70 vạn năm, biến Tuyết Đế trở thành hồn linh của mình. Lên 18 tuổi, Hoắc Vũ Hạo còn gặp được cơ duyên và đột phá lên tận 60 cấp. Sau đó, nhờ Vương Thu Nhi hiến tế, hắn đã có thể nâng cao thực lực lên 70 cấp. Còn Đường Tam, mãi tới năm 20 tuổi, anh ấy mới đạt 59 cấp, khi Tiểu Vũ hiến tế, hắn mới có được hồn hoàn thứ 6. Nhưng sau năm 22 tuổi, hắn cùng đồng bạn đến Hải Thần Đảo, cũng là lúc sức mạnh của Đường Tam gia tăng đáng kể. Tuy nhiên, Đường Tam sau khi đột phá phong hào Đấu La mới bắt đầu phụ sa hồn hoàn cho võ hồn thứ hai, chỉ mất 1 năm, anh ấy đã đạt đến cấp 99. Hoắc Vũ Hạo do gia tăng hồn hoàn đồng thời cho cả hai vũ hồn nên thời gian chậm hơn bố vợ của mình. Chính bởi điều này, 25 tuổi, Đường Tam đã đột phá trăm cấp thành thần và sở hữu song thần vị. Mãi đến năm 26 tuổi, Hoắc Vũ Hạo mới kế thừa thần vị Tình Tự Chi Thần. Có thể nói, tốc độ trưởng thành của cả hai đều vượt qua đồng bạn cùng trang lứa. Thời gian hoàng kim của Vũ Hạo là từ 17 đến 20 tuổi, còn Đường Tam từ 20 tuổi trở đi, anh ấy mới bước vào thời kỳ hoàng kim của mình. Tiếp theo, xét về lĩnh vực, Đường Tam sở hữu Lam Ngân lĩnh vực và Sát Thần lĩnh vực. Sau này, đột phá 99 cấp, Sát Thần lĩnh vực đã tiến hóa thành Tu La lĩnh vực. Con rể hắn về mặt này có phần nhỉnh hơn bởi hắn có đến 3 lĩnh vực. Thiên Mộc lĩnh vực, Tuyết Đế Cực Băng và Băng Tuyết Tỏa Liên chắc chắn sẽ chiếm ưu thế hơn Đường Tam nếu đối chiến lĩnh vực, đúng không các bạn? Nếu xét tổng thể trạng thái thực lực trước khi cả hai thành thần, Hoắc Vũ Hạo có khả năng chiếm ưu thế hơn. Đường Tam lúc bấy giờ có con át chủ bài là tuyệt học Đường Môn cùng tuyệt kỹ Tà Hoàn chân truyền. Nhưng đừng quên, Hoắc Vũ Hạo cũng học được toàn bộ thủ pháp và ám khí của Đường Môn. Không chỉ vậy, còn có hồn đạo khí trợ giúp cũng như sự cường đại đến từ hồn linh và võ hồn thứ ba thì Đường Tam khó có thể chống đỡ nổi, đúng không các bạn? Nhưng khi thành thần thì khác, thực lực của Đường Tam là không cần bàn cãi. Hắn sở hữu song thần vị Hải Thần và Tu La Thần, đạt tới đẳng cấp trí cao thần vương, giữ chức vụ đệ nhất ban ủy nhiệm thần giới và ủy viên hội ủy viên trưởng. Còn Hoắc Vũ Hạo chỉ kế thừa một thần vị của Tình Tự Chi Thần mà thôi, chức vụ của hắn cũng chỉ xếp thứ 3 trong hội ủy viên trưởng thần giới. Mà ngay khi vừa lên thần, Hoắc Vũ Hạo đã bị Đường Tam dí cho chạy bạt bạ. Xét về tổng thể thực lực, tuyệt nhiên hắn không có khả năng chống lại bố vợ của mình. Như vậy, các bạn đã có câu trả lời về sức mạnh của Đường Tam khi so sánh cùng Hoắc Vũ Hạo hay chưa? Trên đây là quan điểm cá nhân mình thôi, còn ý kiến của các bạn như thế nào? Cùng comment dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.